Chào mừng các bạn đến với kênh review truyện AI. Hãy like và subscribe để nhận thông báo về video mới nhất nhé. Người yêu tôi là nữ chính, nhưng tôi chỉ là một nam phụ. Dù tôi có cố nỗ lực thế nào, ánh mắt cô dần bị thu hút bởi nam chính. Khi cô lại bỏ tôi để đi theo nam chính, tôi hiểu rằng tôi nên ra đi. Tôi đăng ký vào hệ thống để rời khỏi thế giới. Chỉ còn 1 tháng để ở lại trái đất. Nhìn thức ăn trên bàn đã nguội lạnh. Đã hẹn cùng nhau ăn sinh nhật mỗi năm, rốt cuộc vẫn không thực hiện được. Lý Manh và tôi lớn lên cùng nhau, rồi lớn lên lại yêu nhau. Đây là lần đầu tiên cô quên sinh nhật tôi. Lý Manh nói có việc phải làm. Thực ra tôi biết cô đi cùng nam chính. Gần đây chuyện này xảy ra thường xuyên. Tôi biết mình đã thua, bởi nữ chính thì luôn ở bên nam chính. Tôi lặng lẽ đổ đồ ăn vào thùng rác. Lý Manh trở về lúc 3 giờ sáng. Cô nói xin lỗi tôi vì về muộn. Lần sau nhất định đón sinh nhật với tôi. Lần tới, tiếc là lần sau không có thời gian tổ chức sinh nhật. Tôi và Lý Manh biết nhau từ lúc 3 tuổi. Chúng tôi đã bên nhau gần 20 năm, nên vô cùng hiểu nhau. Tôi nghĩ cả hai sẽ bên nhau mãi mãi, nhưng bây giờ mỗi người lại một ngả. Tôi bị ốm 2 ngày qua và đang hồi phục ở nhà. Lý Manh rất bận rộn nhưng cũng dành thời gian thăm tôi. Cô ấy luôn như vậy, nếu muốn đối xử tốt với ai đó sẽ phải ôm họ trong tay. Tiếc là cô đã dần chuyển điều tốt đẹp này cho người khác. Lý Manh luôn nghiêm khắc với bản thân, không bao giờ mang theo điện thoại khi đi họp, nhưng bây giờ thường xuyên bị phân tâm. Mới có nửa giờ thôi, đã nhấc máy không dưới 5 lần, đôi khi còn vô thức cười. Tôi nhìn cảnh trước mắt có chút đau lòng. Đã rất lâu rồi tôi không thấy Lý Manh cười như vậy. Tôi cay đắng giật giật khóe miệng. Thực tế không thể đổ hết lỗi cho Lý Manh. Tính tình của tôi đã thay đổi kể từ khi Tô Diễn xuất hiện. Rất nhiều lần cãi nhau với người yêu. Không ngờ rằng Tô Diễn chỉ xuất hiện vài tháng, mọi thứ đã thay đổi. Thấy rằng tình cảm của Lý Manh không dành cho tôi, mà dành cho người ở chỗ làm. Thời gian đếm ngược vẫn còn nửa tháng nữa. Cơ thể tôi đang trở nên tồi tệ hơn rất nhiều. Lý Manh thấy có gì đó không ổn, đưa tôi đến bệnh viện để khám. Tôi lấy cớ nói rằng tôi không tiêu hóa được, uống thuốc sẽ khá dần. Cô không nói gì thêm. Khoảnh khắc bước ra khỏi cửa, tôi cảm nhận được sự phấn khích bên trong của cô. Là vì đi gặp Tô Diễn sao? Tôi nhếch môi cười nhạo chính mình. Dù cố gắng thuyết phục thế nào đi nữa thì đây vẫn là sự thật. Nhưng nhìn người mình yêu dần dần yêu một người khác, bản thân không thể làm gì được. Trong lòng có chút đau. Thời gian không còn nhiều. Tôi muốn nói lời tạm biệt với thế giới này. Còn 8 ngày nữa, tôi đã có thể cảm nhận sinh lực dần trôi đi, sức lực dần dần rút khỏi cơ thể, cơn ho cũng bắt đầu gây ra triệu chứng ho ra máu. Tôi đã giấu tất cả chuyện này. Quan tâm của Lý Manh không hề dành cho tôi, mỗi ngày đi sớm về muộn, dù sống chung một mái nhà, nhưng đã lâu không gặp nhau. Đôi khi tôi nghĩ, nếu cô ấy biết tôi sẽ chết sớm, liệu có đối xử với tôi thế này không? Dù rất tò mò nhưng tôi không muốn nói với cô ấy. Tôi gom tiền tiết kiệm của mình lại. Cha mẹ tôi đột ngột qua đời cách đây vài năm, ngoài Lý Manh thì tôi chỉ còn người bạn đồng tính. 2 ngày nữa, mọi thứ về tôi ở đây sẽ được làm sáng tỏ. Lý Manh hôm nay hiếm khi về sớm, có vẻ như cô đã nhận ra có gì đó không ổn. Sao nhà lại thiếu nhiều thứ vậy? Anh muốn mua cái mới. Tôi tùy tiện đưa ra lý do. Cô ấy không nói gì, chỉ là cần đổi nhiều thứ vậy sao? Tôi đột nhiên hỏi cô ấy, em đi mua sắm với anh nhé. Tôi muốn dành thời gian cuối cùng với cô ấy. Tuy nhiên cô chỉ nói công việc rất bận. Cô ấy thậm chí còn không thèm nhìn tôi thêm một lần, như thể tôi làm phiền cô. Tôi hít một hơi thật sâu để bình tĩnh lại. Đúng, cô ấy còn bận ăn tối với Tô Diễn. Hai người vừa nói vừa cười, vui vẻ tới nỗi không còn để ý ai nữa. Tôi mơ hồ nhớ ra chúng tôi cũng từng như thế, nhưng bây giờ cô ấy muốn ngã vào vòng tay của Tô Diễn ngay lập tức. Tôi che miệng ho dữ dội. Lý Manh cau mày nhìn tôi lặng lẽ cuộn chiếc khăn giấy mà tôi đã ho ra máu vào, nắm trong tay, rồi nhẹ nhàng kéo cô ấy hỏi rằng, nếu một ngày anh không còn ở đây, em có buồn không? Không đâu. Cô ấy nhìn tôi nghiêm túc, đừng dùng mánh khóe này nữa, nó cũ lắm rồi. Trước đó tôi đã một lần nhẫn tâm rời đi, làm cho cô ấy rất sợ hãi, cho đến khi tôi quay lại, liền ôm chặt lấy tôi không buông, xin đừng rời bỏ em. Tôi cũng thực sự sợ hãi, liền gật đầu. Hóa ra bây giờ cô sẽ không buồn nữa. Tôi cười nhạo chính mình, nữ chính sao có thể thương xót nam phụ được. Nhìn bóng lưng của Lý Manh, tôi nói thầm, tạm biệt. Hôm sau Lý Manh sẽ đi công tác nước ngoài nửa tháng. Tôi lặng lẽ sắp xếp đồ cho cô ấy. Lý Manh rời đi tôi không đưa tiễn, vừa đưa vali cho cô ấy trước cửa. Lúc này, cô ấy nhìn chằm chằm tôi, trong mắt có sự phức tạp. Cuối cùng cô ấy quay người bỏ đi mà không nói gì. Đến khi tôi nhìn chiếc xe lao đi, mới nới lỏng bàn tay đang siết chặt của mình. Không nhịn được ho, tôi thu dọn hành lý và nhìn lại ngôi nhà lần cuối. Trong lòng cảm thấy buồn, tôi kéo vali rời đi. Bầu trời xám xịt có vẻ như sắp mưa. Quay trở lại căn hộ nhỏ. Còn 6 ngày đếm ngược. Tôi xem qua lịch sử trò chuyện, người bạn Diệp Linh đã gửi rất nhiều tin nhắn. Anh tặng cho em chiếc máy tính cao cấp này không lẽ là đã phát tài sao? Em theo với. Tôi chỉ nói tôi đã kiếm được tiền khi đầu tư. Diệp Linh là một người hay lo, không nhận thấy có điều gì khác thường. Rồi hỏi về tình hình của tôi với Lý Manh. Tôi chỉ nói, bình thường, bởi vì mọi người đều biết Lý Manh rất thích tôi, nhưng người thích mình lại buông tay trước. Tôi còn có một chút may mắn, là Diệp Linh đang ở nước ngoài lúc này, bởi Diệp Linh sẽ biết tôi đang nói dối, rồi sẽ chửi tôi một trận. Kết thúc cuộc trò chuyện với Diệp Linh, điện thoại hiện lên một tin nhắn, tôi đã mua một món quà nhỏ, đi đến một phúc lợi viện gần đó. Khi còn học đại học tôi đi tình nguyện, tôi thường xuyên đến đây để giúp đỡ. Tốt nghiệp xong vì bận rộn, nên nhờ người khác tặng đồ. Đây là đứa trẻ mà tôi từng chịu trách nhiệm. Cô bé này rất đáng thương, mắc chứng tự kỷ,
không nói chuyện, chỉ đắm chìm trong thế giới của riêng, chỉ thích vẽ tranh. Lúc đầu cô bé không chấp nhận tôi, sau đó cô bé cho phép tôi ngồi cạnh xem vẽ tranh, cứ như vậy dần thân thiết. Đây là một cách giao tiếp độc đáo giữa chúng tôi. Căn phòng im lặng, chỉ có tiếng cọ và giấy xào xạc. Anh sẽ không đến nữa à? Giang Nghị bỗng lên tiếng, đôi mắt đen nhìn tôi rụt rè. Bao năm rồi? Đây là lần đầu tiên Giang Nghị nói chuyện, nhìn vào đôi mắt trong veo ấy, tôi chỉ biết im lặng. Tôi có thể nói dối Lý Manh và Diệp Linh, nhưng không thể đối với Giang Nghị. Em biết anh sẽ không đến nữa. Mẹ em khi không muốn em cũng thế này, mua cho em rất nhiều quần áo và đồ ăn. Cô bé thấy tôi không nói thì tự nói chuyện. Tôi đau khổ xoa tóc cô bé. Xin lỗi, anh sẽ kết hôn với chị Lý Manh à? Giang Nghị hỏi lại. Tôi giật mình. Sao em biết Lý Manh? Chị ấy tháng nào cũng thăm em, còn làm hỏng tranh của em. Giang Nghị vừa nói vừa lấy một bức tranh từ trong ngăn kéo ra. Phong cách hội họa rõ ràng là do Giang Nghị vẽ, nhưng có vài dòng viết ở góc bên cạnh. Đồ ngốc, khi nào anh có thể cưới em? Tôi nhìn những dòng chữ này, mắt không khỏi đỏ. Sau khi ra khỏi trại trẻ mồ côi tôi cứ đi lang thang. Giang Nghị đưa cho tôi bức tranh đó, nói rằng đó là quà chia tay. Nhìn thùng rác ven đường, đã nhiều lần tôi bốc đồng muốn xé và vứt dòng chữ đó đi, nhưng rồi lại không nỡ. Tôi dừng lại và nhìn lên, vô tình đi dạo gần trường đại học, tôi liền bước vào một nhà hàng gần đó. Vài năm qua cách trang trí ở đây đã cũ hơn rất nhiều, nhưng lượng sinh viên đến đây ăn vẫn như trước. Năm thực tập tốt nghiệp, lần đầu tiên cô nhận được lương do chính mình kiếm được, dù chỉ có vài ngàn, nhưng Lý Manh rất phấn khích kéo tôi đến nhà hàng mới mở này, bảo tôi cứ chọn món. Tôi gọi món rất thịnh hành thời đó. Xin lỗi anh, món ăn này đã được đưa ra khỏi kệ, phục vụ đưa thực đơn ra, anh có thể tham khảo thêm những món khác cũng rất ngon. Tôi liền bàng hoàng, thời gian đã trôi qua nhanh quá. Tôi định rời đi nhưng bị quản lý nhà hàng ngăn lại. Cậu là Lý Phú Quý? Tôi gật đầu ngơ ngác. Của cậu này? Quản lý nhà hàng không biết tìm nó ở đâu. Một phong bì ố vàng được trao cho tôi. Đây là, tôi do dự không dám nhận. Cửa hàng mở vào năm đó, tổ chức hoạt động viết cho mình trong 3 năm tới. Quản lý nói với vẻ hoài niệm, lúc đầu muốn gửi cho cậu vào sau 3 năm. Tình cờ hôm nay cậu ghé qua, đã gần 3 năm rồi, tôi sẽ đưa nó cho cậu. Tôi nhớ rồi, hồi đó đúng là có sự kiện như vậy. Lý Manh là người thích náo nhiệt, cái gì cũng muốn thử, không bao giờ ngồi yên một chỗ được, rất kiên trì trong việc làm các trò lãng mạn. Tôi nhớ có lần cả hai đã ở trường, nói những lời yêu thương trong 3 ngày, làm tôi mỗi lần tới lớp đều xấu hổ. Tôi mở phong bì, trên tấm bưu thiếp chỉ có một câu, chào kẻ ngốc, 3 năm sau, anh sẽ trở thành chồng em chứ. Đây là Lý Manh viết, lúc đó chúng tôi đang yêu nhau. Viết xong nhất quyết đòi trao đổi với tôi, nói chúng tôi sẽ xem đối phương viết gì 3 năm sau. Tôi lật tấm bưu thiếp, mặt sau có nửa câu, nếu như vẫn chưa, chờ em đang nỗ lực. Hóa ra chúng ta đã từng yêu nhau rất nhiều. Chiến tranh lạnh trong thời kỳ này khiến tôi gần như quên đi quá khứ. Tôi bỗng nhớ Lý Manh nhiều, rồi lấy điện thoại ra, từng tin nhắn thời đại học bị tôi xóa đi. Tôi vừa khóc vừa xóa. Tình yêu ngày xưa, một phần được ghi lại bằng văn bản, lịch sử trò chuyện càng nhiều cô ấy càng yêu tôi. Nhưng bây giờ khác rồi, hóa ra thề non hẹn biển, bây giờ nhớ lại, như lưỡi dao đâm vào tim, đau đến mức không thể thở được. Tôi ôm trái tim đau đớn của mình đi bộ về. Lần này tôi đứng trước cổng trường trung học, tôi và Lý Manh học cùng lớp, còn ngồi cùng bàn từ bé. Cấp 1 và cấp 2 đều ngồi cùng nhau. Tôi ngơ ngác nhìn ngôi trường quen thuộc. Tại đây lần đầu tiên tôi phát hiện ra mình thích Lý Manh. Sau đó cả hai người trao đổi tình cảm. Chúng tôi vừa hẹn hò vừa học tập. Tình yêu và suy nghĩ tuổi thanh xuân đều thể hiện qua ánh mắt quan tâm lẫn nhau. Lời nói ngẫu nhiên của đối phương vẫn có thể hiểu được. Sợ làm người mình thích tức giận. Lý Phú Quý, giọng nói quen thuộc kéo anh thoát khỏi dòng suy nghĩ. Tôi quay lại và nhận ra đó là cô Hà, giáo viên cấp 3 ngày xưa. Cô còn tưởng mình nhìn nhầm. Cô Hà nắm tay tôi và quan sát. Sao em lại quay lại? Tôi đáp lại, em tình cờ đi ngang qua thôi. Tôi theo cô Hà đến văn phòng và ngồi một lúc. Cách bài trí vẫn giống như nhiều năm trước, không có nhiều thay đổi, nhưng người đã thay đổi. Lý Manh đau, sao không đến cùng nhau? Cô nhớ cô bé đó rất nghịch ngợm, chỉ có em mới có thể quản cô bé. Cô Hà nhìn tôi rồi nói, cô ấy đi công tác, hai em vẫn chưa sẵn sàng kết hôn à? Cô chờ kẹo cưới lâu lắm rồi. Cô bé nói nhất định sẽ mời cô đến dự đám cưới. Tôi cố gắng làm như không có gì, vẫn chưa tới lúc. Cô Hà là người đầu tiên phát hiện ra tôi và Lý Manh yêu nhau, nhưng cô không mạnh mẽ chia rẽ hai người, chỉ là nhắc nhở chúng tôi. May mắn là tôi và Lý Manh cũng nghe lời, cho đến thi đại học mới chính thức tuyên bố. Lúc bước ra khỏi phòng thi, Lý Manh tỏ tình với tôi trong cuộc phỏng vấn với phóng viên. Cô Hà nhìn chúng tôi bộ dáng bất lực nhưng vui vẻ. Sau bữa tối, Lý Manh rất nhiệt tình, nhất định mời cả lớp tới dự đám cưới. Tài trợ ăn ở đi lại, tình yêu thời trẻ thật ấm áp và chân thành. Lý Manh quay lại nhìn tôi và mỉm cười. Nhưng bây giờ, rốt cuộc chúng ta phải thất hứa với mọi người. Sau khi chia tay cô Hà, đi ngang qua lớp nhạc ngày xưa, tôi vô tình dừng bước. Tôi đã trải qua sinh nhật thứ 18 ở trường. Lý Manh vì tổ chức sinh nhật, bí mật kéo tôi đến lớp học nhạc, chơi đàn hát cho tôi nghe một bài hát. Vì chuyện này, không biết đã luyện tập bao nhiêu lần mới có thể làm được. Cả hai im lặng nhìn nhau, khuôn mặt đều đỏ. Mọi chuyện bây giờ đã khác, lời hứa của tuổi trẻ vẫn còn quá nhẹ. Tôi lấy điện thoại ra, cũng lần lượt xóa các bản ghi trò chuyện trong 3 năm trung học. Sau khi ra khỏi trường tôi gần như ngất đi và ngã xuống. May mắn có một người tốt bụng đã giúp tôi. Phản ứng của cơ thể nhắc nhở, tôi không còn nhiều thời gian nữa.
Quên đi, chỉ còn 3 ngày nữa thôi, cũng may là điều muốn làm thì tôi làm gần xong rồi. Cuối cùng tôi cũng trở về khu phố cũ ngày đó. Đó là nơi lần đầu tiên tôi gặp Lý Manh. Thời tiết ngày càng lạnh hơn, tôi nhìn lên trời thấy rằng trận tuyết đầu tiên sẽ sớm đến. Khu phố không có nhiều người, chỉ có vài người dắt chó đi dạo, còn có vài đứa trẻ đuổi bắt chơi đùa. Tôi nhìn chằm chằm vào cầu trượt trong góc, hai đứa trẻ đằng kia đang tranh giành cầu trượt, tranh nhau xem ai có thể trượt trước. Cảnh tượng trước mắt lập tức đưa tôi về quá khứ, khi còn nhỏ tôi và Lý Manh luôn tranh nhau như vậy, cái gì cũng muốn, thích và ghét của trẻ rất rõ ràng. Lớn chút nữa, tôi và Lý Manh thực sự không thích nhau, không ngờ sau này hai người lại thích nhau. Số phận đôi khi thật lạ lùng. Tôi dần dần rời đi, nhưng chỉ mới đi được vài bước tôi đã thở dốc, bước được vài bước thì bị một người va phải. Tôi loạng choạng suýt ngã xuống đất, người đó thậm chí còn không xin lỗi. Tôi cau mày cố gắng nói vài câu, nhưng phát hiện ra người đó đang đi tới chỗ hai đứa trẻ. Không tốt, là kẻ bắt cóc. Hắn di chuyển rất nhanh, bắt một đứa trẻ rồi bỏ trốn. Không ngờ lại có đứa trẻ khác ôm chặt lấy bắp chân. Tôi không biết sức đến từ đâu, chạy tới và đánh thật mạnh vào kẻ buôn người. Hắn ta ngã xuống đất rồi dùng tay bóp cổ tôi, mau chạy. Tôi cố sức hét lên, kẻ buôn người thấy bọn trẻ chạy, liền bỏ qua tôi rồi đuổi theo đứa trẻ. Tôi nắm chặt tay hắn không chịu buông, thấy có hỗn loạn, nhiều người bắt đầu kéo ra xem. Hắn thấy không thể thoát khỏi tôi, liền lấy con dao ra đâm tôi thật mạnh. Tôi nằm trên nền đất lạnh, nhìn mọi thứ đang trôi qua chậm chậm. Một người vốn đi công tác nước ngoài lại xuất hiện trước mặt tôi. Lý Manh ôm tôi vào lòng, cô không ngừng gọi tên tôi.